hãy xem tôi vẽ một vài hình ảnh về mạng Neutron. Trong video này, chúng ta sẽ nói về chính xác ý nghĩa của những bức tranh đó. Nói cách khác, chính xác những mạng Neutron nhỏ mà chúng ta đang vẽ đại diện cho điều gì. Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc tập trung vào trường hợp mạng Neutron với cái được gọi là một lớp ẩn duy nhất. Đây là hình ảnh của một mạng Neutron. Hãy đặt tên cho các phần khác nhau của những bức tranh này. Chúng ta có các đặc trưng đầu vào x1, x2, x3 xếp chồng lên nhau theo chiều dọc, và đây được gọi là lớp đầu vào của mạng Neutron. Vì vậy, có lẽ không có gì đáng ngạc nhiên. Lớp này chứa các đầu vào của mạng Neutron. Sau đó là một lớp các vòng tròn khác, và đây được gọi là lớp ẩn của mạng Neutron. Tôi sẽ quay lại sau một giây để nói ý nghĩa của từ ẩn. Nhưng lớp cuối cùng ở đây được hình thành, trong trường hợp này, chỉ bằng một nút, và lớp một nút này được gọi là lớp đầu ra, và nó chịu trách nhiệm tạo ra giá trị dự đoán y mũ. Trong một mạng Neutron mà bạn huấn luyện bằng học có giám sát, tập huấn luyện chứa các giá trị của đầu vào x cũng như đầu ra mục tiêu y. Vì vậy, thuật ngữ lớp ẩn dùng để chỉ thực tế là trong tập huấn luyện, giá trị thực của các nút ở giữa này không được quan sát. Nghĩa là bạn không thấy chúng là gì trong tập huấn luyện. Bạn thấy đầu vào là gì, bạn thấy đầu ra là gì, nhưng những thứ trong lớp ẩn không được nhìn thấy trong tập huấn luyện. Vì vậy, điều đó giải thích phần nào tên gọi lớp ẩn, chỉ có nghĩa là bạn không nhìn thấy nó trong tập huấn luyện. Hãy giới thiệu thêm một chút ký hiệu. Trong khi trước đây, chúng ta sử dụng vector x để biểu thị các đặc trưng đầu vào. Một ký hiệu thay thế cho các giá trị của các đặc trưng đầu vào sẽ là A viết hoa trên có dấu ngoặc vuông không. Và thuật ngữ A cũng là viết tắt của kích hoạt và. Nó đề cập đến các giá trị mà các lớp khác nhau của mạng Neutron đang chuyển sang các lớp tiếp theo. Vì vậy, lớp đầu vào chuyển giá trị x đến lớp ẩn. Vì vậy, chúng ta sẽ gọi là kích hoạt của lớp đầu vào A viết hoa trên có dấu ngoặc vuông không. Lớp tiếp theo, lớp ẩn, sẽ tạo ra một số tập hợp kích hoạt mà tôi sẽ viết là A viết hoa trên có dấu ngoặc vuông không, viết hoa trên có dấu ngoặc vuông 1. Vì vậy, cụ thể, đơn vị đầu tiên này hoặc nút đầu tiên này sẽ tạo ra giá trị A viết hoa trên có dấu ngoặc vuông 1 chỉ số dưới 1. Nút thứ hai này sẽ tạo ra một giá trị bây giờ có chỉ số dưới là 2, VV. Và do đó, A viết hoa trên có dấu ngoặc vuông 1. Đây là một vector 4 chiều, hoặc nếu bạn muốn trong Python, tôi đoán nó là ma trận 4 x 1, hoặc vector cột 4, trông như thế này. Và nó có 4 chiều vì trong trường hợp này, chúng ta có 4 nút, hoặc 4 đơn vị, hoặc 4 đơn vị ẩn trong lớp ẩn này. Sau đó, cuối cùng lớp đầu ra sẽ tạo ra một số giá trị A2, đó chỉ là một số thực, và vì vậy y mũ sẽ có giá trị của A2. Vì vậy, điều này tương tự như cách trong hồi quy logistics, chúng ta có y mũ bằng A, và trong hồi quy logistics, chúng ta chỉ có một lớp đầu ra đó. Vì vậy chúng ta không sử dụng dấu ngoặc vuông. Nhưng với một mạng Neutron, bây giờ chúng ta sẽ sử dụng dấu ngoặc vuông để chỉ rõ nó đến từ lớp nào. Một điều thú vị về quy ước ký hiệu trong mạng Neutron là mạng mà bạn đang thấy ở đây được gọi là mạng Neutron 2 lớp. Và lý do là khi chúng ta đếm các lớp trong mạng Neutron, chúng ta không tính lớp đầu vào. Vì vậy, lớp ẩn là lớp 1 và lớp đầu ra là. Trong một quy ước ký hiệu, chúng ta đang gọi lớp đầu vào lớp 0. Vì vậy, về mặt kỹ thuật, có lẽ có 3 lớp trong mạng Neutron này vì có lớp đầu vào, lớp ẩn và lớp đầu ra. Nhưng theo cách sử dụng thông thường, nếu bạn đọc các bài báo nghiên cứu và ở những nơi khác trong khóa học, bạn sẽ thấy mọi người gọi mạng Neutron cụ thể này là mạng Neutron 2 lớp vì chúng ta không tính lớp đầu vào là một lớp chính thức. Cuối cùng, một điều mà chúng ta sẽ nói đến sau này là lớp ẩn và lớp đầu ra sẽ có các tham số liên quan đến nó. Vì vậy, lớp ẩn sẽ có các tham số VF và B liên quan đến nó. Và tôi sẽ viết số 1 viết hoa trên có dấu ngoặc vuông để chỉ ra rằng đây là các tham số liên quan đến lớp 1 với lớp ẩn. Sau này chúng ta sẽ thấy rằng VF sẽ là ma trận 4 x 3 và B sẽ là vector 4 x 1 trong ví dụ này. Trong đó tọa độ đầu tiên 4 xuất phát từ thực tế là chúng ta có 4 nút hoặc 4 đơn vị ẩn trong lớp. Và 3 xuất phát từ thực tế là chúng ta có 3 đặc trưng đầu vào. Chúng ta sẽ nói sau về kích thước của các ma trận này và nó có thể có ý nghĩa hơn vào thời điểm đó. Nhưng sau đó tương tự, lớp đầu ra cũng có các tham số VF viết hoa trên có dấu ngoặc vuông 2 và B viết hoa trên có dấu ngoặc vuông 2 liên quan đến nó. Và hóa ra kích thước của chúng là 1 x 4 và 1 x 1. Và 1 x 4 này là vì lớp ẩn có 4 đơn vị ẩn, lớp đầu ra chỉ có 1 đơn vị. Nhưng một lần nữa, chúng ta sẽ xem xét kích thước của các ma trận và vector này trong một video sau.
Vì vậy, bạn vừa thấy mạng neuron hai lớp trông như thế nào. Đó là một mạng neuron với một lớp ẩn. Trong video tiếp theo, hãy đi sâu hơn vào chính xác mạng neuron này đang tính toán điều gì. Đó là cách mạng neuron này nhập ích và đi đến tính